anh em cũng biết Yu-Gi-Oh ngày nay nó đã rất là phức tạp so với ngày xưa. Cái phần Yu-Gi-Oh ngày xưa, ngay cả Yu-Gi-Oh phần 1, cái phần Yu-Gi-Oh chính thống á, phần 1 đó, nhân vật chính là Yugi á, thì hầu như những trận đấu sẽ là normal một cái monster nào đó, sau đó anh em sẽ up spell hoặc là cháp xuống, được chưa? Rồi em phay thôi. Tuy nhiên những cái phần sau đó, ví dụ như là phần GX Fusion là chính nè, phần 5DS Synchro là chính nè, phần Zeso là Exact là chính, phần ARV hay cách khác là phần Bellulum á, Bellulum Summon là chắc, và phần cuối cùng là phần Veran là dùng Linh Summon là chính. Thì những cái phần sau đó nó rất là phức tạp, và khi tất cả những cái phần đó gộp vào thì nó ra cái game Master Duel hiện tại, và nó cũng chính là cái game mà card đấu bài ngoài real, ngoài đời thực của mình luôn á nha. Và những cái trận đấu đó có thể thi đấu thế giới á đó anh em nha. Thì những cái trận như vậy á thì hầu như là anh em Việt Nam mình rất là khó tiếp cận. Thứ nhất là do cái card của nó sẽ hầu như nó sẽ là tiếng Anh hoặc là tiếng Nhật thôi đó, nó không có tiếng Việt đâu anh em. Hầu như anh em đều chơi cái phần Master Duel á, mình đều hỏi mình anh ơi game này có tiếng Việt không? Trời ơi là trời, Konami nó còn chặn server Việt Nam của mình, muốn chơi cũng phải phay này nọ trên Steam này nọ thì mới chơi được, hoặc là em chơi trên điện thoại thì em phải tạo, đâu có tải trên xe tay được, mà anh em phải tải trên mấy cái phần mềm khác, phần mềm trung gian mới tải về được, thấy chưa? Do đó đừng có hỏi là game nào có tiếng Việt không, chắc chắn là không có rồi. Mà game đã khó mà lại không có tiếng Việt, dẫn đến là người Việt Nam mình hầu như tiếp cận cái game này nó rất là khó anh em nha. Konami cũng có làm một cái sách mà hướng dẫn anh em, đây cái sách hướng dẫn của Konami, tuy nhiên nó vẫn là tiếng Anh anh em, nó vẫn là tiếng Anh. Và nhiều lúc anh em Việt Nam mình mà thấy tiếng Anh là dội đạn, không có học luôn, không có đọc luôn anh em, đó, thấy chưa? Đâu có đọc đâu. Do đó hầu như là rất là khó tiếp cận với người mới chơi, người mới chơi Yu-Gi-Oh đó. Do đó thì của Việt Nam mình cũng chính là người mà mấy cái card trên Master Hero 3 ra tiếng Việt á, thì team của bác ấy đã làm một cái tiếng Việt. Thì bây giờ mình hôm nay sẽ giới thiệu cái rule tiếng Việt đó cho anh em ha. Bác Fudo cũng là người làm cái thum bass cho mấy cái clip Yugi của mình ha, mấy cái clip mà trên YouTube, cũng như là bác ấy là người dịch card cho Master Hero 3. Master Hero 3 mà là cái phần mềm mình hay dùng để combo cho anh em để tham khảo đó. Đó. Thì nếu anh em nào mà chưa biết cái tải Master Hero 3 thì anh em có thể xem lại cái link ha. Đây là cái clip mà mình đã để trên màn hình đây. Đó. Rồi. Thì bây giờ mình mở đầu sách luật chút xíu. Thì sách luật này ban đầu bác ấy có giới thiệu cái deck. Thấy chưa? Giới thiệu bộ bài nó sẽ gồm deck là bao nhiêu lá nè, extra deck nè, side deck nè. Thì mình khi làm clip mà mình sử dụng Master Hero 3 thì mình cũng có để side deck cho anh em có thể thay đổi bài nếu anh em thích ha. Tất nhiên là mình sẽ không ép anh em sẽ sử dụng đúng mấy cái bài ở trên main deck giống mình, thì anh em có thể thay đổi đó. Ban đầu deck nó như thế nào, rồi sau đó rồi bàn đấu nó sẽ gồm những ô thế nào, đặt như sau đó. Bác ấy làm rất là kỹ để cho anh em thí dụ newbie muốn học cách chơi hay gì đó rất là dễ ha anh em nha, rất là dễ nha. Đây đó, đây thấy chưa? Ngoài ra thì đây có giới thiệu mấy cái card ví dụ như normal effect card nè, ritual nè, fusion, synchro, link, itizak, pendulum, đấy thấy chưa? Các tộc bài ha, đấy rồi các hệ bài, tộc bài đó, được chưa? Card mô tả ha. Ngoài ra thì ở đây mình sẽ có các quái thú, ví dụ như linh nó như thế nào, cần như sau, cần cái tiệp phát như sau, mấy cái mũi tên nó như thế nào, có để hết nè, các anh em có giải thích luôn ha, rất là kỹ nha. Ví dụ nè, pendulum nào, pendulum thì gồm hai cái monster phát cái pendulum phát nè, thấy không? Đó, đấy cũng có giải thích là balance scale nha, đấy đó. Rồi this is that, được chưa? Synchro thì
phải container master này, thấy chưa đó. Rồi fusion thì anh em rành này ha. Fusion thì mình nghĩ anh em là xe phần 1 cũng đều cũng biết cái vụ fusion này cần đúng nguyên liệu thôi, đúng chưa. Đây rồi ritual triệu hồi yến tế, đây là triệu hồi mà ngày xưa Yugi đánh ngay phần 1 cũng đã triệu hồi độc cô vào bãi lúc đánh với Maiku ha, đó, đánh với Mai nè, triệu hồi của đế vô địch lúc đánh với bay Vesu này nọ đó, có hết ha. Anh em nào đọc truyện ngày xưa thì nó cũng biết đó. TTZ thì đây là phần Zetsu ha, để anh em nào coi thì bác ấy cũng giải thích từng khả nè. Đây đó rồi mấy cái lá bài 7 với bài phép thì đây là một cái phần rất là khó nha. Tại sao khó? Nhiều anh em không hiểu normal spell nó khác gì với switch spell đó, được chưa. Thì nó liên quan tới speed của card ha, được chưa. Ở đây là counter trap nè, ví dụ như là counter trap này, đây là ký hiệu của counter trap 7, nó có rất là nhiều cái ha, là normal là trap nè, rồi continue trap, rồi counter trap nè. Counter trap là speed cuối cùng á đó, chỉ có counter trap mới counter là counter trap ha đó. Nhiều khi anh em không hiểu speed thì trong đây bác cũng có giải thích speed của spell ha. Spell đây dưới trap có giải thích speed luôn, được chưa. Đây mình sẽ ghi là đó, có giải thích speed luôn. Đây có giải thích speed của lá bài nó như nào luôn nha, cách kích hoạt speed như thế nào luôn, cái nào đó, thấy chưa. Thì có rất là nhiều cách thắng. Ngoài cách thắng là khi anh em hạ hết 8.000 điểm gốc của đối thủ thì anh em có thể cách thắng bằng Exodia. Một số lá bài có thể thắng trực tiếp, ví dụ như mấy con voi này nọ, anh em để mấy con voi nó đánh vô một cái rồi sau đó là có thể thắng luôn. Cái nào mà you win this duel này nọ đó thì nó sẽ có effect ví dụ Exodia 5 lạc kệ nè, đấy. Yeah. Ngoài ra thì một cái turn thì nó sẽ có chia nhiều cái phase ha, ví dụ như raw phase, standby phase, dùng để làm gì thì bác có để hết luôn cho anh em nè đó, em có thể làm như thế nào cái nào nữa chưa. Yeah. Rồi đây thấy chưa, có để hết ha. Nói chung là làm rất là kỹ, chi tiết, anh em dễ tiếp cận ha. Nhiều người chơi Yu-Gi-Oh mà cũng vẫn không hiểu vấn đề thì anh em có thể xem cái sách luật này thì em sẽ dễ hiểu hơn ha. Đây đó rồi đây là một số thông tin khác đó. Đây là cái bộ này, bộ đếm counter là một số cái card nó có cái counter á, ví dụ như thằng gimmick nè, nó có cái gimmick counter á, thì nó sẽ giết đối thủ luôn ngay trong turn, đây trong turn của mình luôn á. Đấy đó, gọi là phát hình kill đó anh em đấy. Thì trong Yu-Gi-Oh nó cũng có zero turn kill, nhưng mà cái này hơi khó làm. Ví dụ như zero turn kill là sao thì anh em có, ví dụ như ở turn của hộp đánh đầu tiên nhưng mà chưa tới turn của mình, nhưng mà anh em bóc được 5 lá Exodia thì gọi là zero turn kill đó, là anh em có thể thắng ngay từ cái turn đối thủ luôn, chưa tới turn mình luôn đấy. Nhiều cái thuật ngữ rất là khó, trong đây nó có giải thích luôn đó anh em nha, được chưa. Thì nếu mình nói là lần cuối ha, là nếu anh em nào mà muốn đặt cái này thì anh em BM trực tiếp cho mình trên hoặc là comment trên cái bài của mình ha, hoặc là BM qua Facebook của mình, hoặc là BM qua Facebook của bác FuroJC, mình đã để ở phần bình luận, để phần mô tả của cái clip này nha anh em nha. Rồi cảm ơn em đã theo dõi và ủng hộ mình và team Edo Pro của bác FuroJC nha. Rồi cảm ơn rất nhiều, chào anh em.
nếu anh em nào muốn tải Master Duel Pro 3 hoặc Edo Pro hãy ghé thăm group Edo Pro để tải nhé. Đừng quên like và follow group nhé. Anh em nào chưa rành tiếng Anh có thể đến với masterduel.vn. Đây là kênh có dịch toàn bộ cạc ra tiếng Việt cho anh em tham khảo.